Chị Chi nhá. Chị Chi. Mở cái nắp này. Chị Chi nha. Con nhìn đi đâu ấy? Em bé uống hết rồi. Được. Được. Im lặng thôi. Lấy mua của em này. Ba chân à. Được rồi, thế nha. Để chú đi tìm việc làm này kiếm tiền nào. Trông em bé nhá, đừng để cho em khóc nha. Ở nhà trông em nhá.
bắp rồi. Bắp ôm tí này, giúp bắp này. Cảm ơn cháu nha. Cảm ơn bác nhé. Ok. cha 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 yêu em mẹ lắm mà yêu lắm yêu lắm mà yêu em mẹ lắm mà anh ra với anh nha ngoan ngoan nha nè Em bé buổi sáng có khóc không? không em bé ngoan lắm chú ạ. Sẽ có pha sữa cho em bé uống không? Cháu không biết sao. Thế nên nó chả đói à? Không biết được. Ơi nhè. Đói không? Ừ. Thế cháu có đói không? Không. Đói thì luôn nhè. Luôn nhè. Lúc nãy cả buổi sáng đi kiếm được một ít tiền về mua bỉm cho em bé rồi. Kệ. Thế bây giờ mình đi bắt cá về nữa ăn nhé. Vâng. Thì không được. Con cả em bé đi. Xong đi thôi. Đi bắt cá thôi. Bắt cá thôi. Đi đường này đi. Đi đường này đi. Đi lên trên mát đi. Đi em lên trên mát. Đây có cá.
đây đây hộ chắn nhanh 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 đây ngồi lên theo con cá nó chạy qua mắt nha. Bố ơi, đây về đây.
tiếp rồi cái đốt ở trong đấy hai bên đừng đánh cả. Sao lại đốt ra đấy? Đốt vào giữa này. Ây da. Rồi đốt lửa to. Rồi. Ôi mưa rồi cỏ ơi. Tắm thế nào bây giờ nhỉ? Cỏ nhỉ? Đưa ra khi nào mưa to quá thì rộng mà. Và đậu chồng em đi nhanh lên. Mưa đấy. Đấy. Có mút chẹt chẹt nữa. Em bê xíu xíu. Em bê xíu xíu. Lên. Đây đi ra đi. Em bê xíu xíu. Em đấy. Cái gì ở đâu nhỉ? Các bạn.